Mày ở đây cạnh nó, còn tao bỏ bắn đại ca. Ok, mày đi đi. Tình hình thế nào rồi? Bắt được đứa nào chưa? Em vừa bắt được một đứa, bắt được rồi đại ca. Thế à? Đâu? Ra đi. Chào đại ca. Mày khám xét người đó xem có cái gì không? Không. Đại ca ơi, nó có điện thoại này. Có điện thoại à? Gọi nó dậy đi. Đây, con kia đây. Các người là ai? Đọc mật mã điện thoại. Có đọc không? 8386. Gọi điện cho người nhà nó, mang tiền đến chuộc đi. Ok. Alo. Yêu muốn cứu người yêu mày, mang 1 triệu đô đến đây. Phía tây khu đô thị Hà Phong. Các ngươi là ai? Được, tao đến ngay đây. Mày lo lên đừng canh. Cho người đến, gọi tao ngay chưa? Chúng mày đang ở đâu? Tao đang ở chỗ hẹn rồi. Lên tầng 3 đi. Vào báo đại ca đi, nó đến rồi. Ca, Đến rồi à? Đi. let's go. Mày đến rồi à? Đang kiểm tra, em có súng không? À, bắn súng à? Đại ca, tiền đây rồi. Mày cái nó.
Em có sao không? Em không sao.